Bạn có đang sống trong cảm giác lúc nào cũng bận nhưng chẳng bao giờ thấy đủ. Ngày trôi qua rất nhanh, tuần nối tiếp tuần, năm chồng lên năm, nhưng cuộc đời thì vẫn dậm chân tại chỗ. Bạn làm việc nhiều hơn, mệt hơn, hy sinh nhiều hơn, nhưng kết quả nhận lại không tương xứng. Bạn tự hỏi vì sao mình đã cố gắng đến vậy mà vẫn thấy trống rỗng, vẫn thấy thiếu một điều gì đó rất quan trọng. Sự thật là không phải bạn thiếu nỗ lực, mà là bạn đang trả giá sai thứ. Bạn đang dùng thời gian sống của mình để đổi lấy cảm giác an toàn tạm thời. Và đến một ngày, khi nhìn lại, bạn mới giật mình nhận ra tiền có thể kiếm lại, cơ hội có thể tạo ra, nhưng thời gian thì đã đi qua mãi mãi. Bởi vì có một chân lý không thể né tránh, thời gian giá trị hơn tiền bạc. Bạn có thể nhận được nhiều tiền hơn, nhưng bạn không thể có được nhiều thời gian hơn. Chưa bao giờ con người lại bận rộn như bây giờ, và cũng chưa bao giờ nhiều người cảm thấy trống rỗng đến thế. Mỗi ngày trôi qua là một chuỗi công việc lặp đi lặp lại, họp hành, deadline, tin nhắn chưa kịp trả lời và những giấc ngủ chập chờn vì lo nghĩ. Người ta gọi đó là đang cố gắng, là đang phấn đấu, nhưng rất ít người dừng lại để hỏi mình đang phấn đấu cho điều gì. Tiền bạc trở thành thước đo duy nhất của giá trị, còn thời gian thì bị xem như thứ tài nguyên vô hạn. Nhưng sự thật là chính cách suy nghĩ này đang âm thầm rút cạn động lực sống của rất nhiều người. Phát triển bản thân không thể bắt đầu nếu bạn vẫn tin rằng đánh đổi toàn bộ thời gian là con đường duy nhất để tồn tại. Cái bẫy lớn nhất của cuộc đời không phải là nghèo, mà là tin rằng mình còn rất nhiều thời gian để sửa sai. Mai tính nghe có vẻ vô hại, nhưng nó là liều thuốc gây mê mạnh nhất đối với ý chí con người. Khi bạn nói để sau này, bạn đang vô thức cho phép bản thân trì hoãn trách nhiệm sống trọn vẹn. Mỗi lần bạn bỏ qua sức khỏe vì công việc, bỏ qua gia đình vì tiền bạc, bỏ qua ước mơ vì sợ rủi ro, bạn đăng ký thêm một bản cam kết với sự hối tiếc trong tương lai. Động lực sống không chết đi trong một ngày, nó chết dần qua từng lần bạn tự thuyết phục mình rằng chưa phải lúc. Nhưng đời không chờ bạn sẵn sàng. Thành công và hạnh phúc luôn đòi hỏi cái giá là hành động ngay hôm nay, không phải lời hứa ngày mai. Thời gian là tài sản duy nhất được trao cho tất cả mọi người như nhau, nhưng cách sử dụng nó lại tạo ra khoảng cách khổng lồ giữa các cuộc đời. Không ai trong chúng ta được cho thêm một giờ nào, cũng không ai có thể vay mượn tương lai để dùng trước. Thời gian không thương xót, không thương lượng, không hoàn tiền. Nó trôi đi bất kể bạn đang nỗ lực hay đang buông xuôi. Điều khác biệt nằm ở chỗ, có người dùng thời gian để gieo hạt, có người dùng thời gian để giết thời gian. 1 giờ học tập có thể không thay đổi cuộc đời bạn ngay lập tức, nhưng 1000 giờ tích lũy sẽ tạo ra một con người hoàn toàn khác. Truyền động lực sống không phải là thúc ép bạn làm nhiều hơn, mà là giúp bạn hiểu rằng mỗi phút bạn sống vô thức là một phút bạn không bao giờ lấy lại được. Khi bạn ý thức sâu sắc về giá trị thời gian, bạn sẽ bắt đầu sống có chọn lọc, có kỷ luật và có mục tiêu rõ ràng hơn. Tiền bạc chỉ thực sự có giá trị khi nó giúp bạn sống một cuộc đời có ý nghĩa hơn, chứ không phải khi nó chiếm trọn cuộc đời bạn. Rất nhiều người đạt được mức thu nhập mà họ từng mơ ước, nhưng lại đánh mất sức khỏe, cảm xúc và các mối quan hệ quan trọng. Họ có tiền nhưng không có thời gian để sống, để yêu thương, để tận hưởng. Đó không phải là thành công trọn vẹn. Phát triển bản thân là học cách làm chủ đồng tiền, chứ không để đồng tiền điều khiển mọi quyết định sống. Khi bạn hiểu rõ giá trị cuộc sống, bạn sẽ không dùng thời gian quý giá của mình cho những thứ không tạo ra giá trị dài hạn. Bạn bắt đầu đặt câu hỏi trước mỗi lựa chọn: điều này có đưa tôi đến gần hơn với con người mà tôi muốn trở thành không? Đó là lúc tiền trở thành công cụ, không còn là ông chủ. Những câu hỏi đúng, dù đau, chính là điểm khởi đầu mạnh mẽ nhất cho hành trình thức tỉnh và thay đổi bản thân. Có những câu hỏi không ai muốn trả lời, bởi vì chúng lột trần sự thật mà ta đã cố né tránh suốt nhiều năm. Bạn có đang sống đúng với giá trị của mình không? Hay chỉ đang tồn tại cho qua ngày? Mỗi sáng thức dậy, bạn có cảm thấy hào hứng với cuộc đời mình không? Hay chỉ thấy nặng nề vì phải tiếp tục? Nhiều người sợ những câu hỏi này vì họ sợ câu trả lời. Nhưng chính nỗi sợ đó mới là tín hiệu cho thấy bạn cần thay đổi. Truyền cảm hứng thật sự không phải là lời động viên rỗng, mà là cú đánh thức khiến bạn không thể tiếp tục sống như cũ. Khi bạn dám đối diện, bạn bắt đầu lấy lại quyền kiểm soát thời gian, cảm xúc và cuộc đời mình. Và đó là lúc động lực sống trở nên bền vững. Kỷ luật không phải là gò ép bản thân, mà là hành động yêu thương chính mình đủ nhiều để không lãng phí cuộc đời. Kỷ luật là thứ khiến bạn khác số đông. Trong khi nhiều người tìm kiếm cảm hứng, người có kỷ luật hành động ngay cả khi không có cảm hứng. Kỷ luật là dậy sớm hơn một chút, học thêm một chút, từ chối những cám dỗ vô nghĩa. Nó không hào nhoáng, không gây phấn khích tức thì, nhưng nó tích lũy sức mạnh theo thời gian. Mỗi lần bạn giữ kỷ luật, bạn đang nói với bản thân rằng thời gian của mình là quý giá. Động lực sống không đến từ những bài nói hay, mà đến từ cảm giác tự hào khi bạn biết mình đã không bỏ cuộc. Kỷ luật chính là nền móng vững chắc nhất cho thành công và phát triển bản thân lâu dài. Không có khoản đầu tư nào sinh lời bền vững hơn việc đầu tư vào tư duy, kỹ năng và nhân cách của chính bạn. Khi bạn đầu tư vào bản thân, không ai có thể lấy đi thành quả đó. Kiến thức bạn học, kỹ năng bạn rèn, tư duy bạn xây dựng sẽ theo bạn suốt đời. Trong một thế giới luôn thay đổi, chính con người bạn mới là tài sản an toàn nhất. Phát triển bản thân không phải để hơn người khác, mà để bạn không bị bỏ lại phía sau chính mình.
Mỗi ngày tốt hơn một chút, hiểu biết hơn một chút, kỷ luật hơn một chút là bạn đang gia tăng giá trị thời gian sống của mình. Đó là cách những người thành công âm thầm tạo ra sự khác biệt lớn theo thời gian. Cuộc đời không cho chúng ta cơ hội luyện tập, mỗi ngày sống đều là một lần biểu diễn không có bản nháp. Bạn không cần trở nên vĩ đại trong một đêm, nhưng bạn cần bắt đầu tôn trọng thời gian của mình từ hôm nay. Hãy sống sao cho khi nhìn lại, bạn không phải tự hỏi giá như tiền bạc có thể đến rồi đi, nhưng thời gian thì không quay đầu. Hãy dùng nó để xây dựng một cuộc đời đáng sống, một con người đáng tự hào và một hành trình không hối tiếc. Cảm ơn bạn đã dành thời gian cho chính mình để lắng nghe và suy ngẫm. Chỉ riêng điều đó thôi, bạn đã đi trước rất nhiều người rồi.